Vì yêu em, anh như mang hết con tim đi cầm đồ. Xin các bạn, chào mừng các bạn đến với bài toy review của Daddy's Corner. Và hôm nay là bài review của mình về Metal Build Crossbone Gundam X1. Bài review lần này được tài trợ bởi các bạn tuyệt vời đến từ Titan Game Blast Shop. Mình có để lên một hàng dùng cho thích, các bạn nhớ xem qua nhé. Nào, here we go. Trước tiên, ở mặt trên của hộp bạn đã thấy tấm hình minh họa cực kỳ đẹp của Crossbone Gundam X1 trên phần nền màu đỏ. Theo ý kiến cá nhân của mình thì đây là một những tấm hình minh họa đẹp nhất từ trước đến giờ mà Bandai đã từng làm. Crossbone Gundam trên nền màu đỏ, cộng với chữ màu nhũ vàng óng ánh dưới ánh đèn, mang đến cho người mua một cảm giác chất lượng trên cả tuyệt vời mà dòng Metal Build cao cấp này mang lại. Một số bạn hỏi mình là tại sao cái tháng này không thấy cả clip, thì cái tháng này mình dành tiền để mua con này đó. Nói xạo xíu cho vui chứ con này mình mượn á. Ở mặt sau của hộp ta có thể thấy được một vài tấm hình sản phẩm của kit lần này, bao gồm một pose bay từ trên xuống với áo choàng lộng lẫy, một pose hành động nhằm quảng cáo cho gimmick mở miệng ở phần mặt, pose quỳ yêu thích của mình. Cuối cùng là các gimmick cũng như đồ chơi mà kit lần này mang lại, ví dụ như có đến hai mặt cho bạn chuyển đổi, súng, khiên, dao dưới bàn chân, và cuối cùng là máy bay Core Fighter. Theo mình thì nhờ nó mà Crossbone Gundam là con Metal Build đầu tiên mà bạn có thể thấy phi công đó. Bên trong hộp bạn có tổng cộng một hộp mút để đựng Gundam, mà không những một mà là 3 vị nhựa dùng để đựng các phụ kiện đi kèm với figure lần này. Nhưng hiện tại mình sẽ tập trung vào nhân vật chính của chúng ta, Crossbone Gundam. Và do đây là hàng chính hãng và là một trong những dòng cao cấp nhất của họ, Metal Build, nên bạn có thể cảm nhận được sự tận tụy trong từng chi tiết mà Bandai đã bỏ vào trong đó. Khi cầm nó lên thì mẫu Metal Build đem đến cho chúng ta một cảm giác rất đầm và đã tay. Toàn bộ figure rất nặng và chắc chắn. Và đúng như theo thiết kế nguyên bản của mình, Crossbone Gundam X1 bị hở phía sau lưng, và đây là nơi để phi công lái chiếc Core Fighter bay vào trong. Còn về chiếc Core Fighter thì đây cơ bản là một cái máy bay có buồng lái. Nó vừa đóng vai trò như là nơi cung cấp thêm tốc độ cho Gundam với các bộ đẩy ở phía sau, vừa là nơi cứu sinh cho phi công do có thể tách khỏi Gundam trong những trường hợp nguy hiểm. Để nói vào Gundam thì trước tiên bạn lấy hai chuôi kiếm năng lượng gắn vào hai lỗ ở hai bên, xoay nó lên. Sau đó bạn gấp phân mũi máy bay lại. Kế đến bạn nhét nó vào trong. Trong quá trình nhét bạn cẩn thận kẻo trầy sơn. Thực sự là mình cũng bị trầy rồi. Đợt này đem đi trả thằng chủ đập mình chết. Mở cái cánh ra. Và đây là Crossbone Gundam X1 hoàn chỉnh của các bạn. Về mặt ngoại hình thì đối với các sản phẩm mang nhãn Metal Build, mình không có chỗ nào để chê vào nó cả. Với motif hải tặc, Crossbone Gundam X1 đã luôn là một thiết kế rất đẹp từ trong bản vẽ. Và này, nó thậm chí còn vượt xa tất cả những gì mình mong đợi. Gundam của chúng ta được phủ lên mình một bộ giáp gồm hai màu trắng mờ và trắng xám. Việc này làm tăng độ chi tiết bề mặt cũng như là chiều sâu mỗi khi bạn đặt mô hình dưới ánh đèn. Thêm vào đó, toàn bộ phần ngực cũng được phủ một lớp sơn đen mờ. Việc này càng làm tăng độ tương phản của Crossbone, giúp nó có được một vẻ ngoài trông rất là cứng cáp. Tất cả mọi khía cạnh của Gundam đã được nhấn mạnh với màu nhũ vàng óng ánh trên nền giáp trắng mờ, cộng với màu đỏ bóng loáng được sử dụng rất thông minh trên toàn bộ figure, khiến cho Crossbone Gundam X1 mang trên mình một vẻ ngoài vừa mạnh mẽ, vừa sang trọng. Chủ có đập mình chết. Thật sự mà nói, mình rất thích cái chi tiết nhỏ màu đỏ trên figure lần này. Nó tuy nhỏ và được thêm vào vừa phải, nhưng lại khiến cho mình có một cảm giác rất mạnh khi nhìn vào figure. Ví dụ như cái điểm nhấn màu đỏ trên phần đầu gối, cẳng tay, logo Crossbone Vanguard ở trước ngực, cộng với phần họa tiết chữ X được kéo dài từ trán xuống hai bên má của Gundam. Và với gimmick mở miệng thì theo mình, đây có lẽ là một trong những phần đầu có thiết kế ngầu nhất trong vũ trụ UC. Các bạn để ý nha. Holy shit, Double Diver chạy đâu mất tiêu luôn rồi. Lại nha. Trông cực kỳ ngầu luôn các bạn. Gimmick mở miệng được tích hợp sẵn trong phần đầu. Bạn chỉ cần dùng tay đẩy phần sau đầu lên là phần miệng dưới sẽ tự động kéo xuống. Và như các bạn thấy, thậm chí bạn vẫn có cái chi tiết ở phía bên trong miệng. Thì đây, mình xin dành một lời khen cho Bandai khi họ đã có thể tích hợp một trong những thiết kế điên rồ nhất của mình vào trong một phần đầu chỉ to bằng một ngón tay. Ngoài ra, Crossbone Gundam phiên bản Metal Build cũng được tặng thêm tấm áo choàng. Nó là miếng vải màu đen với các mảnh hình chữ nhật. Lúc đầu mình định tháo nó ra rồi sắp xếp vào vỉ nhựa cho các bạn dễ hình dung, nhưng mà nó cứng quá nên mình để về luôn. Bạn có tổng cộng 8 miếng ở trên đây nhằm tăng độ nặng và chi tiết cho phần áo choàng.
Ba miếng này được gắn vào phần rear nhằm giữ áo lại và giúp các bạn bầu thể dễ dàng hơn. Bạn dùng các miếng này để bạn lắp vào Gundam. Để lắp vào thì trước tiên bạn lấy cái miếng ở trên, lắp vào phần vai của Crossbone. Sau đó bạn tháo phần ngực ra. Đây như mình nói thì đây là con Metal Build đầu tiên bạn thấy được cockpit. Chùm cái phần áo choàng này lên. Phần trước ngực bạn đẩy vào trong. Sau đó lấy cái miếng to còn lại trong vỉ nhựa, cố định phần áo trên giáp vai lại. Và đây là Crossbone Gundam X1 với tấm áo choàng kháng beam của chúng ta. Để bầu thế thì ở phía trước áo choàng có 3 khớp bi là ở đây và ở đây, nên nó giúp bạn giữ được cái áo choàng bầu nhận thế bay lộng lẫy ở trong gió. Và bạn sẽ không thể nào là một hải tặc chính hiệu nếu thiếu một con két ở trên vai. Chú két này có tên là Billy và nó đóng vai trò như là một máy bay do thám cho Crossbone Gundam. Đáng buồn thay là Billy không bao giờ xuất hiện trong manga hết cả. Đối với Billy thì bạn có được khớp gập ở trên đầu, đuôi, cánh, thân và 2 phần bàn chân trắng. Ngoài ra ở phần cánh là một khớp bi nên bạn có thể chuyển động nó khá là thoải mái. Bạn còn được cho 2 phần này để gắn Billy lên vai của Crossbone. Phần này dùng lúc không mặc áo choàng và phần này là dùng có mặc áo. Trước tiên bạn gắn nó vào sau đít của Billy. Sau đó đặt Billy lên phần vai phải. Và đây là vị thuyền trưởng Crossbone Gundam X1 với chú vẹt Billy của chúng ta. Tiếp theo là phần biên độ cử động. Thì đây tiếp tục là một trong những điểm mạnh của Metal Build Crossbone Gundam. Một khi Bandai đã chụp hình Bossui và để nó lên hộp thì bạn cũng không cần phải lo lắng nhiều về nó. Trước tiên là ở phần đầu, nó có thể nhìn lên được tầm bao nhiêu đây và nhìn xuống được tầm bao nhiêu đây. Như các bạn thấy, nó có thể ngửa đầu lên rất cao, khiến nó thoải mái khi bầu cái thể bay lượn. Ở phần khớp vai, bạn có thể kéo nó ra nhằm tăng biên độ chuyển động ra trước, sau hoặc là lên xuống. Phần giáp vai chuyển động độc lập với cánh tay. Phần này có thể được lật lên và bạn cũng có thể đưa cả phần giáp vai lên trên như thế này. Di chuyển ở phần giáp nhỏ này, phần cánh tay có thể đưa lên tầm hơn 90 độ. Khớp gập cực kỳ tốt ở phần khuỷu tay. Cánh tay có 2 khớp xoay, một ở đây và một ở đây. Trên phần cổ tay là 2 khớp gập, bạn có thể gập nó ở đây và ở đây. Cuối cùng ở trên cánh tay là vũ khí Brand Marker. Để sử dụng thì bạn lật nó ra phía trước như thế này. Còn về phần ngực thì lúc đầu mình tưởng là nó chỉ có đứng yên một chỗ, do bên trong nó rộng để nhét các con fighter vào. Nhưng thực ra phần ngực nó tốt bất ngờ luôn các bạn. Đây là nghiêng hết ra phía trước. Còn đây là về phía sau. Sang hết về bên phải và về bên trái. Khi nghiêng thì bên trong còn lộ ra một phần nhựa màu bạc sáng, nhìn rất là thích mắt. Phần phía trước có thể được lật lên và đây là một trong những vũ khí của Crossbone Gundam, Caesar's Anchor. Để sử dụng, bạn lật 2 phần màu xám này lên, lấy 2 cọng dây xích được cho sẵn. Một đầu bạn gắn vào đây, đầu còn lại bạn gắn vào phần vế trước. Thì đây là vũ khí xích của các bạn. Phần vế bên chỉ lật lên được một tí, hoặc xoay ra trước và sau khá tốt. Ngoài ra, bạn có thể xoay phần màu xám theo chiều kim đồng hồ. Và đây là nơi gắn vũ khí của các bạn. Và cả 2 phần vế sau có thể di chuyển độc lập với nhau. Còn về phần khớp háng thì nó không được nối trực tiếp vào bên trong, mà nó được nối qua một miếng sắt giúp bạn có biên độ chuyển động cực kỳ tốt. Và đây là cú đá vào phía trước. Như các bạn thấy, đá vào trước mà cao qua đầu luôn. Khớp háng thì theo lý thuyết, bạn có thể soạt ra được 2 bên. Mà con này một phần nó cứng quá, một phần là đồ mượn nên mình không có dám bẻ. Phần đầu gối thì đây không có gimmick tách giáp gì hết cả. Tuy nhiên khi bạn bẻ thì phần kim loại thì nó sẽ trượt theo, nhìn rất là sướng mắt. Đây các bạn có thể thấy. Ngoài ra, bạn còn có thêm một khớp ở phần đùi khiến việc gập gối được sâu hơn và đẹp hơn. Ở phía sau chân thì bạn có thấy một phần màu xám này, nhìn nó khá là đặc quẻ khi xung quanh là các bộ phận được sơn rất đẹp đúng không? Nhưng thật ra đây là chui của con dao găm của chúng ta. Tất nhiên là bạn cũng có thêm phần lưỡi, chỉ cần lấy nó, gắm vào là xong. Ngoài ra, phần lưỡi cũng được gắn vào phần bàn chân như thế này. Khá là cool. Phần giáp của chân có thể di chuyển lên xuống. Phần bàn chân thì đây là gập hết về phía sau, cũng như là sang hết về bên trái hoặc bên phải. Tiếp theo là phụ kiện, và đây là Metal Build Crossbone Gundam X1 với tất cả những gì đi kèm theo với nó. Trước tiên, bạn có tổng cộng 11 bàn tay, trong đó bao gồm một cặp tay nắm, một cặp tay mở, một cặp tay cầm vũ khí lớn, một cặp tay cầm vũ khí nhỏ, một cặp tay cầm súng
và một bàn tay bên phải cầm vũ khí kết hợp. Vũ khí kết hợp gì thì tí nữa mình sẽ nói tới. Và mình cũng nói cho bạn luôn, tất cả các bàn tay đều được làm bằng cao su, nên khi bạn nhét vũ khí vào, nó sẽ siết vũ khí lại khá là chặt. Tiếp theo, bạn có thêm một cái đầu. Như các bạn thấy, nó khác phần đầu cũ với cái miếng che mắt. Và phần đầu này không thể mở miệng ra được. Ngoài ra, phần vi phin ở hai đầu có thể được tháo ra nhằm trao đổi với nhau. Kế đến là hai hiệu ứng kiếm năng lượng. Hai hiệu ứng cho vũ khí Brand Marker được gắn trên phần tay mình nói hồi nãy. Để gắn vũ khí vào, bạn chỉ cần trượt nó vào là xong. Ngoài ra, bạn còn được cho hai hiệu ứng khiên năng lượng. Nó được đúc rất đẹp với nhiều tầng khác nhau. Cộng với màu sơn hồng lan tỏa khiến phần khiên trông cực kỳ ấn tượng. Và phần khiên cũng được gắn vào phần cổ tay như thế này. Tiếp theo, bạn có một cây Buster Gun trông rất đẹp với nhiều màu sắc khác nhau. Ở một bên của súng có thêm một khớp trụ màu đen, bạn lật nó ra để gắn vào phía bên. Và đây là vũ khí kiện chính của Crossbone Gundam, thành Jamber năng lượng. Để sử dụng thì bạn được cho hai phần hiệu ứng để gắn vào phần lỗ phía trước tay cầm. Bạn có thể sử dụng phần lưỡi cong giống như một cây đao, hoặc là sử dụng phần lưỡi nhọn như một cây kiếm. Bạn chọn cái nào cũng được. Thêm vào đó, bạn còn được cho một mảnh nhựa clear nhằm nối thành Jamber năng lượng vào Scissor Anchor. Phần Scissor Anchor bạn gắn vào phía dưới. Thành Jamber năng lượng bạn gắn vào phía trên. Và bạn đã có một trong những vũ khí cực ngầu của Crossbone Gundam. Mình bôi cái thể này tầm 15 phút và nó hoàn toàn xứng đáng với 15 phút đó. Và cả hai vũ khí có thể được kết hợp với nhau để tạo thành Gun Buster. Trước tiên ở cây súng, bạn kéo phần nòng ra, lật phần tay cầm xuống, sau đó đẩy phần này lên. Ở phần chuôi kiếm, bạn lật phần này lên, kéo phần tay cầm nhỏ xuống, sau đó gắn vào phần súng hồi nãy. Và để thêm phần hỏa lực, bạn cũng được cho một ổ phóng lựu, gắn nó vào. Và đây là vũ khí kết hợp Gun Buster của các bạn. Ngoài ra, ở bất cứ con Metal Build nào, bạn cũng được cho một cái base đi kèm. Phần đế rất đẹp với các dòng chữ được sơn nhũ vàng nhìn rất là thích mắt. Nó y chang cái base của con Astray Blue Frame mình đã review ở trước đó. Bạn muốn xem thì bấm vào link dưới mục chú thích nhé. Ngoài ra, phần base còn được cho một cái đế nho nhỏ ở phía trước nhằm để gắn một cái base phụ bằng nhựa trong vào đó. Nó có 4 khớp gập là ở đây, ở đây, ở đây và ở đây. Do đó, bạn có thể chuyển động nó khá là thoải mái. Vậy là đã xong bài review. Mình hoàn toàn hài lòng với những gì mà Metal Build Crossbone Gundam X1 đã mang lại cho mình. Ngoại hình ấn tượng, biên độ cử động godlike, bộ figurine đi kèm cực kỳ phong phú cộng với tấm áo choàng trên cả tuyệt vời. Đây chắc chắn là một figure không thể thiếu nếu bạn là người sưu tập dòng Metal Build của Bandai. Mình không có gì để chơi vào nó cả. Và đó là ý kiến riêng của mình. Còn các bạn thì sao? Comment cho mình biết nhé. Và nếu bạn muốn mua cho mình một em thì link mua hàng của Titan Gunpla Shop đã có sẵn như một chú thích. Liên hệ để được giá tốt nhất đó. Mình là Đi và một lần nữa cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian xem bài review của mình. Để lại một like nếu các bạn thích và đừng quên trở lại để xem thêm các bài toy review tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.